Trong thế giới Gundam, chắc hẳn rất nhiều người đã từng nghe qua cái tên IX-7A, hay người Việt mình thường gọi thân quen là Cụ Tổ. Đây chính là Gundam đầu tiên xuất hiện trên màn ảnh vào năm 1979 thông qua bộ anime Mobile Suit Gundam, mở đầu cho cả một vũ trụ Gundam kéo dài cho đến tận ngày nay. Nếu dòng GFMC đã từng có RX-7801 và RX-7802 thì bên Chogokin cũng không đứng ngoài cuộc với phiên bản RX-78F00. Mẫu này được lấy cảm hứng từ bức tượng Gundam kích thước thực cao 18m, có khả năng cử động, từng được trưng bày tại bến cảng Yokohama. Và trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng xem Bandai tái hiện biểu tượng hiện tại này như thế nào ở phiên bản Chogokin ha. Đây là phiên bản tiêu chuẩn được Bandai phát hành trong năm 2021 với mức giá gốc là 22.000 Yên. Ngoài ra, trong cùng năm 2021, hãng còn ra mắt thêm phiên bản Night Illuminated. Điểm khác biệt nằm ở lớp sơn và màu sắc trên các bản giáp, được tinh chỉnh để tái hiện hiệu ứng ánh sáng khi bức tượng được thắp sáng vào ban đêm. Như mọi người thấy, về phần hộp, mặt trước nổi bật với hình ảnh RX-78F00 cỡ lớn chiếm gần như toàn bộ diện tích. Phía sau là khung cảnh Yokohama về đêm. Ở mặt sau, chỉ cần nhìn thôi là có thể hình dung gần như toàn bộ những gì mẫu này mang lại. Bandai giới thiệu nhiều tư thế tạo dáng khác nhau, đồng thời nhấn mạnh hệ thống đèn LED phát sáng ở phần đầu và ngực. Ngoài ra, còn có đôi dòng giới thiệu về bức tượng RX-78F00 từng được trưng bày tại Gundam Factory Yokohama. Tiếc là công trình này đã chính thức đóng cửa vào năm 2024, nên giờ chỉ có thể ngắm lại qua những phiên bản mô hình nhỏ như thế này. Bên trong hộp gồm một khay mút cố định phần thân của Gundam, hai túi ni lông nhỏ chứa giá treo và cặp chui beam saber. Tiếp theo là một khay nhựa đựng đế cùng mấy giá trưng bày, và khay còn lại chứa toàn bộ phụ kiện như vũ khí, khiên, 5 cặp bàn tay thay thế, một que phim dự phòng và một dụng cụ hỗ trợ. Đi kèm sản phẩm vẫn là một cuốn sách hướng dẫn minh họa chi tiết cách thay phụ kiện và sử dụng mẫu. Phiên bản Chogokin vẫn giữ nguyên bộ vũ khí tiêu chuẩn của RX-78 gồm bazooka, súng trường, khiên, kiếm năng lượng. Khẩu bazooka vẫn giữ thiết kế nguyên bản với tông trắng đen, có thêm một vài đường penline ở tay cầm và hộp tiếp đạn. Tuy nhiên, tổng thể nhìn khá đơn giản, chi tiết in ấn cũng nhỏ nên chưa thực sự nổi bật. Phần thân súng được trang bị một chốt ẩn cho phép treo bazooka lên sau lưng khi không sử dụng. Nhìn từ phía sau thì ok, nhưng đổi góc nhìn từ trên cao xuống thì mình thấy thô và chưa thực thẩm mỹ. Khẩu súng được khắc khá nhiều đường penline, nhưng theo mình thì lại hơi rối mắt. Phần ống ngắm và tay cầm phụ đều có thể xoay sang hai bên. Tổng thể, súng vẫn chưa tạo được nhiều ấn tượng. Giá như Bandai nhấn nhá thêm một vài chi tiết sơn hoặc tách màu ở những điểm nổi bật thì khẩu súng sẽ trở nên bắt mắt và có điểm nhấn hơn. Súng có thể treo ở phía sau lưng giống như khẩu bazooka. Tuy nhiên, để làm được điều đó, mọi người cần lắp thêm phần giá giữ súng mà Bandai đã tặng kèm. Tương tự hai món vũ khí trước, bề mặt của tấm khiên được khắc khá nhiều đường penline. Mặt sau được trang bị tay cầm có cơ chế trượt, cho phép người chơi linh hoạt điều chỉnh vị trí cầm. Tấm khiên có hai cách gắn, một là gắn trực tiếp vào cẳng tay như truyền thống, hai là treo phía sau bắt bạc để tạo dáng và cất gọn khi không sử dụng. Cuối cùng là beam saber, kiếm năng lượng. Phần này thì không có quá nhiều điều để nói vì cơ chế gần như tương tự các mẫu Gundam khác. Hai chuôi kiếm được gắn trên bắt khi không sử dụng. Phiên bản này, Bandai cũng trang bị 5 cặp bàn tay thay thế. Ngoài các bàn tay cầm vũ khí, còn có bộ kéo, búa, bao và cả bàn tay chỉ ngón trỏ, nhìn được khá là vui nhộn. Điểm mình thích ở dòng Chogokin là Bandai luôn trang bị các giá đỡ phụ để treo vũ khí và phụ kiện lên đế trưng bày. Thậm chí ngay cả các cặp bàn tay thay thế cũng có vị trí treo riêng, giúp mọi thứ được sắp xếp gọn gàng và rất đẹp mắt. Các bàn tay bám lên giá đỡ rất chắc, không có cảm giác lỏng lẻo. Đây là một điểm cộng, mình đánh giá rất cao. Điểm mình thích tiếp theo là đèn LED. Công tắc được bố trí ở phía sau lưng, còn đèn LED sẽ phát sáng ở phần đầu và ngực, phát hiện khá sát hiệu ứng của bức tượng ngoài đời. Ồ, pin yếu rồi. Sẵn đây mình tháo pin luôn nha. Để lâu trong mẫu lỡ pin chảy nước thì lại có chuyện đáng tiếc nữa. À, pin này cũng khá phổ biến nha. Mọi người chỉ cần ghé tiệm sửa đồng hồ là thường đều có bán. Giờ mình sẽ qua phần biên độ chuyển động nha. Đầu tiên là phần hông, khớp vẫn nghiêng và xoay nhẹ sang hai bên. Chỉ tiếc là khớp nghiêng trên mẫu của mình giờ đã hơi lỏng theo thời gian. Mình nhớ hồi mới mua thì đâu có như vậy. Tới phần cánh tay thì biên độ xoay bị hạn chế khá nhiều, nên nhiều lúc chỉnh dáng cho mấy tấm khiên không được như mình mong muốn.
Phần giáp vai có thể buông lỏng sang hai bên để không bị cứng khi đưa tay lên. Phần váy trước, váy sau, váy bên đều có thể lật lên để hỗ trợ cử động. Nhờ vậy, biên độ đá chân ra trước khá cao, đặc biệt là khi nâng chân lên, cụm giáp phía sau sẽ tự tách ra và trượt theo chuyển động của chân, giúp hạn chế cứng giáp. Còn đây là biên bộ gập gối rất mượt. Mọi người có nghe thấy tiếng gì không? Mỗi lần bẻ khắp chân của em này đều kêu tách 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 tách, nghe rất sướng. Phê. Đây cũng là điểm mình thích thứ ba của em này. Em này sẹt chân thì gần như là tuyệt đối luôn. Nếu xem đến đây mọi người vẫn còn phân vân có nên mua hay không thì mình xin chia sẻ một chút cá nhân rồi hãy quyết định xuống tiền ha. Ngoài 3 điểm mình thích đã nói ở trên, mình phải công nhận mẫu này cầm cực kỳ đầm tay nhờ sử dụng rất nhiều chi tiết die cast ở phần khung xương và các khớp nối. Về điểm tri ân thì đầu tiên là phần eo, biên độ xoay khá khiêm tốn và cũng không có khả năng gập bụng nên một số tư thế sẽ bị hạn chế. Tiếp theo là hệ thống bandline trên mô hình và vũ khí khá dày đặc. Đây là điểm mà người thích, người không. Riêng mình thì khá dễ tính nên vẫn chấp nhận được. Điểm mình thấy đáng tiếc nhất là cặp súng. Nhìn vào vẫn do cảm giác khá nhựa, trong khi trên thân mô hình có rất nhiều chi tiết in ấn và khắc chữ thì trên súng hãng chỉ làm đúng một chỗ bé xíu. Đã chia bandline nhiều như vậy nhưng lại không tách màu súng trường nên tổng thể nhìn hơi thiếu điểm nhấn. Cảm giác như Bandai đã đầu tư rất nhiều cho phần body nhưng lại hơi bỏ quên cặp vũ khí. Cuối cùng là đồ Huyền Thiện Sơn. Trên mẫu của mình, một vài vị trí như phần trước ngực và giáp cổ chân có bề mặt sơn chưa thực sự đẹp, hơi sần sùi và không đều. Tóm lại, nếu bạn là người yêu thích AX7A, có sự hoài niệm với phiên bản Gundam Factory Yokohama và muốn bổ sung một mẫu đặc biệt vào bộ sưu tập, thiết nghĩ mọi người nên tham khảo hai phiên bản là Chogeking AX78F00 Night Illuminated và Chogeking AX78F00-E trước rồi hãy nghĩ đến phiên bản này sau. Bài review mình đến đây là kết thúc. Bye bye, xin chào mọi người.